Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tặng tình, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh. Tình chiến diệu pháp luân nhau đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tự ly khổ đắc lạc, tất chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Saranto Suche Doye Alahudi San Miao Samputo Sie. Namo Tak Dak Tha Toya Daya Alaha De Tam Miao Tambo Da Toa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou zhi yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, all good advisors, all the Venerable Bhikshunis, all good advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát Liêu Tzu, chư Phụ Sang Rần,各位比丘尼,各位sang chư sư Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Tiên Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. All right. Today is the, what day is today? Thank you. The 19th of November. We are a week away from Thanksgiving. In 2011, we are in Rosemead, California, lecturing on the Vajra Sutra. Hoan nghênh quý vị tới tham gia cái khoa giảng cái giảng Kim Cang này. We are on slide number 21, ở tấm số 21. All right. We're getting busier and busier. Càng ngày mình càng bận. So many more things to do. Rất nhiều chuyện phải làm. But unless it's a matter of life and death, you should stick to our regular cultivation schedule. Trừ khi mà quý vị phải cần chuyện mà chết chóc, chuyện sinh tử, thì ngoài những cái chuyện đó thì nên theo cái thời khóa mà tu. Meaning that it's time to recite the Buddha's name, you recite the Buddha's name. When it's time to listen to the Sutra lecture, you listen to the Sutra lecture. Có nghĩa là khi mà cái lúc mà niệm Phật thì nên tham gia niệm Phật. Khi mà cần nghe giảng pháp thì nên đi giảng pháp. So you work your schedule around that. And if you are assigned more work than you can handle, you tell them so. This is not going to get done in time unless you get someone else to help. Okay. Như nhờ mình làm nhiều quá, làm không kịp thì nói cho biết như vậy. There are always exceptions where there's a time pressure where someone has to do it.
then it's different. But there's no reason that you should skip the lectures or skip the cultivation classes so that you can work. It doesn't work like that unless you must. Okay? Mình chỉ làm việc khi nào thực sự mình cần phải làm thôi. For example, this morning Randy brought his son here, Ryan here, to help to do the what's that thing between the tiles? I forgot again. The grouting between the tiles, because it has to be done. They have to make people wait for a week already. So these are special circumstances where it's justifiable that you work instead of participating in the assemblies. But the assemblies are here for you. That's the main thing. You come to work at the temple because this is an opportunity for you to help out, but it does not override your lectures. Cái người mà tới chùa này là để tham gia những cái pháp hội, chứ không phải để mà làm việc. And you work afterwards. You work between or after. Mình làm việc sau thôi. Okay? And again, I need to emphasize, if you don't have enough time, you tell so. And say, I need to participate in the assembly, and that takes precedence. Of course, if you are there, we're allowing residents here to lay people who reside here. Chẳng hạn có những người tại gia sẽ có quyền ở chùa này. Not only this temple, but many more temples we allow lay people to stay at the temple. Then, of course, these lay people should take on the burden of contributing and making personal sacrifices to make sure that the people who stay outside can come and cultivate. Okay? Những người mà ở trong chùa này, người tại gia trong chùa nên hy sinh để cho những người cư sĩ ở ngoài mà tới không phải ở chùa này, để cho họ có cơ hội người ta tu. Because the schedule is for everyone to cultivate. So it's the residents take up the slack first. Thành những người ở đây nên làm việc trước, and then you ask for help from the laymen who come here on the temple if they have time. Rồi sau mà công việc không đủ thì nhờ những người cư sĩ mà ở ngoài ta tới ta giúp nếu ta có thời giờ. You schedule that, okay? But you do not make people miss cultivation schedule. They are not slaves for this temple. Thành ra những người cư sĩ tới đây không phải ở trong chùa này, tới đây để mà tu, chứ không phải tới đây để mà làm việc. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? I spend my time to train you, not to make you slave. My slaves. Tôi bỏ thời giờ để huấn luyện cho quý vị, chứ không phải để quý vị làm mồi cho tôi. I don't need any slaves. Tôi không cần mồi. If I need to, I go outside and pay people. Tôi mướn người, tôi đâu cần quý vị làm mồi, tôi làm cái gì? Okay? So, the residents, the burden on the residents. Đây là cái cánh nặng của cái người ở trong chùa, phải lo những cái chuyện đó. Để người ta ngoài ta tới có cơ hội để người ta tới ta tu với mình. All right. We are on slide 21, ở cái tấm 21 of the Vajra Sutra. We just explained that explain the first section about the Thiên Thai fivefold profound meanings. Mình mới giảng xong cái phần Thiên Thai ngũ huyền nghĩa. So mình mới giảng cái Thiên Thai ngũ huyền nghĩa. We talk about the title, explain about the title on the prior slide. Đang giảng về cái nghĩa của cái tên của cái kinh. So the title Vajra Paramita Sutra
Kinh là kinh Bát Nhã Ba Lực La Mật Đà Kinh has both an analogy and the Dharma classification. Đó là cái loại dụ với loại pháp mà cái loại tên như vậy. Okay. Now we are discerning the substance. Thì bây giờ cái phần thứ nhì về cái thiên thai ngũ huyền nghĩa là đang bàn về cái thể, phân xét, quan sát thể cái thể gì. So the substance of this sutra, what this sutra stands for, cái ý nghĩa của cái kinh này là dạy chúng ta về cái vô trụ. It stands for the concept of non-dwelling. Again, I need to emphasize to all of you. Okay, I spend my time to teach you to recite the Buddha's name, to explain Dharma to you. So you need to make time to listen to it and participate. Nhắc lại quý vị một lần nữa. Tôi bỏ thời giờ ra để huấn luyện cho quý vị niệm Phật, huấn luyện cho quý vị thiền, huấn luyện cho quý vị giảng pháp cho quý vị nghe. Thì quý vị nên ngồi mà nghe pháp. Cái đó là cái chuyện cực kỳ quan trọng. That's part of my training to you. Đó là cái chuyện tôi để giúp quý vị huấn luyện cho quý vị như vậy. So you plan your work schedule around it. Thành quý vị tới muốn giúp chùa, giúp theo trong cái thời khóa khóa biểu nó, đừng có đi làm việc mà không nghe người giảng kinh. Or you make sure you listen to, you participate all these things. Cố gắng mà tham gia những cái đó. Okay, thì cái đó là có những cái lợi lộc rất lớn cho quý vị. I do it on purpose because it's designed to help you work on your cultivation. Tôi bỏ thời giờ làm như vậy để giúp quý vị tu, chứ không phải để quý vị phải cần làm mỏi cho chùa. I don't need you to slave for the temple. It's not my purpose. If I need the work done, if you cannot do it, you don't have enough time to do it, I will hire people to do it. Chẳng như tôi cần việc làm mà quý vị không có thời giờ làm thì tôi mướn người làm, đâu có sao. Tôi không có vấn đề mướn người. I have no problem hiring people to do the work. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? There are some people, of course, who are not interested in cultivation. They only want to come to the temple to work. I don't have a problem with that either. Có một số người trong tương lai họ muốn tới chùa, họ muốn làm việc, họ muốn làm công quả, họ không muốn tu, họ không muốn niệm Phật. Có nhiều người 15 năm ta chỉ muốn ở trong cái nhà bếp thôi. Thì để cho người ta ở trong cái bếp, không có vấn đề hết. There's the people here, present today, who spend the first 15 years of her life in the kitchen. I don't have a problem with that. I'm welcome any slave who wants to slave for me in the kitchen. Instead of listening to my lecture, I have no problem with that. Có người muốn làm mỏi cho tôi trong chùa, trong bếp, tôi sẵn sàng cho phép. Okay? But if your purpose is to come and cultivate, then participate in the cultivation schedule. Ngược lại, nếu mục tiêu quý vị tới để mà tham gia vào muốn học cái cách tu luyện, okay? Thì quý vị nên bỏ thời giờ tu luyện rồi làm việc sau những cái thời giờ đó, okay? Trừ phi những cái trường hợp cấp bách thôi. Because unless you're present in the assembly, I will not be able to guide you in resolving your problem. Ngoài trừ quý vị có mặt trong hiện diện trong cái pháp hội, tôi mới có cơ hội giúp quý vị giải quyết những cái khó khăn thôi. Nếu không có mặt thì tôi làm lơ. If you're not there, it's none of my problem, none of my business. Okay. You don't know how important it is to. You have to be present. You should try to be present. If you really have problems, nếu quý vị thực sự có vấn đề, có những cái thắc mắc, có những cái mà uẩn khúc mà không giải quyết được, có mặt trong những cái pháp hội mà từ từ nó sẽ được giải quyết. If you have problems that you can't resolve, you make the sincere effort to come, then eventually your problems get resolved magically. Okay, that's what it's about. Cần như vậy, từ từ nó sẽ xong. Okay, it takes time. Sometimes it takes
a long, long time. But, you need to have faith that it's being getting resolved. Mặc dù nó tốn thời giờ một tí, nhưng nếu quý vị phải tin là từ từ nó sẽ được giải quyết. We're teaching you how to solve problems. Chúng tôi đang giúp quý vị học cái cách để mà giải quyết những cái vấn đề. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Non-dwelling is what this sutra is about. If you understand this sutra, then you understand the notion of non-dwelling. Khi mà quý vị hiểu được cái kinh này á, thì quý vị sẽ ngộ được, giác ngộ được, ý thức được cái ý nghĩa của cái danh từ vô trụ là gì. Okay? Any questions? So this sutra here, after you go through, after you investigate the sutra here, learn more about the sutra, then you'll be able to plant the seeds to be able to achieve non-dwelling down the road. Thành mục tiêu của cái kinh này, chúng tôi giảng cái kinh này để giúp cho quý vị trồng cái chủng tử để trong tương lai quý vị sẽ có vào cái trạng thái gọi là vô trụ. Okay? Yes. What? Good question. Người hỏi là cái tư tưởng, cái khái niệm không với cái vô trụ nó có liên quan gì với nhau? Nó ở đâu? Well, anyone? Có ai biết vô trụ với không nó khác nhau chỗ nào? Đừng có khóa cửa, người ta vào không được đâu. Kệ cho nó tuột, kệ nó. Non-dwelling and emptiness. What's the difference? What is emptiness? What is non-dwelling? Không với là vô trụ nghĩa là sao? Nó khác nhau chỗ nào? Yes. Okay. Non-dwelling means that you don't attach to the self. That's what Mr. Trang says. Trang nói rằng là vô trụ là không có chấp ngã. What do you think? Agree or disagree? Non-dwelling is not attaching the self. Agree? Okay, so text agrees here. How about you? You see, you haven't noticed, folks, you haven't noticed this. Okay, tôi nói quý vị không để ý. Nè. Someone was coughing like crazy all day, all morning. Có một người đó tới chùa nó ho sù sù vào buổi sáng rồi. Okay? Làm việc, lo ngồi làm việc thôi. Okay? And she sat there and cultivated and worked on the computer. She came to listen to the lecture. You see her coughing anymore? Bây giờ cô đó, cô vào, cô ngồi nghe, cô nghe giảng kinh, cô nghe cô kho nữa không? So what's happening? Tại sao như vậy? Because her coughing is getting resolved. You bring a problem here, you participate in a Dharma assembly, your problem gets solved bit by bit by bit by bit. Cái đó là cái nhiệm màu của Phật Pháp đó. Quý vị đem cái vấn đề quý vị tới vào tham gia Pháp hội thì vấn đề quý vị nó được giải quyết từ từ, một tí. Okay? Okay, going back to the concept. And some problems very big. It takes a while before you get resolved. Có nhiều câu chuyện nó nặng, nghiệp nó nặng lắm, mình phải trả nó từ từ giải quyết từ từ, những điều đó đang được giải quyết. You have to believe that it's getting resolved.
You have to have that faith. That's why faith is so critical. Bởi vậy cái lòng tin nó quan trọng ở đó. You should have faith that you come and you work, you participate in the assembly. Okay, it's to your benefit. Tới tham gia như vậy là để làm lợi cho quý vị. Don't sit there and say, what did I get out of it today? Đừng có ngồi đó mà tính toán so đó. Trời, ngày nay mình ngồi 2 tiếng đồng hồ, biết có lợi gì ở đây. I'm not sure how much benefit I got out of it. Okay? Don't do that. The benefit is what you get. You're not supposed to see it. Cái lợi đó, quý vị thường quý vị không thấy được đâu. Why is that? You're not supposed to see the benefit. Tại sao không cho phép quý vị thấy cái lợi của mình? Because you become greedy. You say, I got so much out of it today. I better tell my friend to come and get it too. Mình tham nó ngày nay mình được nhiều quá, mình gửi mình kêu bạn mình tới. Or maybe I should come back next week. I hope I get a lot more. Tuần sau mình tới nữa chắc được nhiều hơn nữa. And guess what happens when you're greedy? Khi mình tham chuyện gì xảy ra? You get nothing. Tham một cái là quý vị chắc cái phục. It's supposed to help you become less greedy, not more greedy. Cái pháp này giúp quý vị bớt tham, chứ không phải để làm quý vị tham hơn. So as soon as you become greedier, you get a lot less from this dharma. Càng ngày càng tham thì càng ngày càng ít được cái lợi. Càng ngày càng bớt tham thì càng ngày càng lợi nó càng nhiều. The less greedy you become, the more you get out of it. I can assure you of that. Tôi cảm đoan cái vị như vậy đó. Không cần tham. And that is, what is that? What is that called? You don't need to be greedy. What is that called? You not dwelling on greed. Quý vị không bớt tham, có nghĩa là cái pháp nghĩa là sao? Là quý vị bớt trụ vào cái lòng tham. Vô trụ vào cái lòng tham. You're not dwelling on greed. So therefore what's non-dwelling? Vô trụ nghĩa là sao? What? You let go. What are you letting go of? Xả cái gì? Có ngân xả cái gì? Letting go of greed. Okay? Còn thấy bỏ gì nữa? Letting go of hatred. Sân. What else? Stupidity. Letting go of stupidity. What else? Có ngân còn bỏ gì nữa? She said, I want to drop everything. This woman is so ambitious. Các bạn nó tham dễ sợ luôn. Tham quá. Rồi bỏ hết tất cả. Mình bỏ từng cái, mình bỏ chưa nổi nữa. I drop something called greed. I can't do it yet. She wants to drop everything all at once. Mình bỏ tham chưa nổi mà rồi bỏ hết tất cả cái phục. Tham vừa vừa chứ. You should be less greedy. Bỏ gì nữa? How about bỏ cái sợ? How about letting go of your fear? You fear that you fear of the leg pains when you cross your legs in full lotus. Bỏ cái sợ mà khi quý vị ngồi mình xếp bằng đó, mà cái chân nó xếp bằng chiếc già nó đau, mình sợ cái đau đó, mình bỏ cái sợ đó luôn đó. You drop that fear. Okay? What else does non-dwelling means? Vô trụ nghĩa là sao nữa? Không dính mắc. Not attached, not grasping. Okay? What else? Có gì nữa? Làm sao mình vô trụ bây giờ?
How do you get the non-dwelling? What does non-dwelling means? Vô trụ nghĩa là sao? What does mean dwelling? Trụ nghĩa là sao? Carol, where do you dwell? Where do you dwell? Torrance, aren't you? No? Correct or not correct? Okay, Carol, we won't tell her last name here because she needs her privacy. But you're dwelling in Torrance, aren't you? Southern California in general. Yes, Los Angeles County. Okay. Có một người đó trụ ở cái Los Angeles. Okay. Dwelling means what? Trụ nghĩa là sao? Dwelling denotes the notion of relying on. Right? Trụ nó có một cái khái niệm là mình ỷ lại vào. Agree with that? Right? To rely on, you need something. Mình trụ là mình cần một cái gì đó. All right? So, the second notion about dwelling is that you are attached to something. Cái khái niệm thứ nhì của trụ có nghĩa là mình chấp trước vào một cái gì đó. Okay? I differentiate between relying on and attaching because there are subtle differences between the two. Tôi phân biệt giữa cái cần với lại cái trụ với cái ở là cái ỷ lại, cái chấp và cái ỷ lại là tại vì nó có cái sự khác biệt, nó rất là tế nhị. Okay? What's the difference between needing or relying on and versus attaching to? Cái khác biệt giữa cái ỷ lại với là cái chấp trước nó khác nhau chỗ nào cô Hiền nhỉ? Hiền nhá, mí đang ngủ gật, ủa sao thầy dám hỏi? Kỳ dữ hả? Chấp với ỷ lại nó khác nhau chỗ nào? Ỷ lại sao? She doesn't do a good job explaining that. Okay, next. Okay. Janice, what's the difference between relying on and versus attaching to? Give me an example of attaching to. Can let go of whom? Huh, Joseph? Oh, good example. Oh, I can't let go of my son. Mình chấp trước là mình xả nó không được. Mình xả con mình không được. Đúng không? That's attachment right there. You can't let go. What's the difference between that attachment versus needing? Cái khác đó, cái chấp con mình với là cái mà mình cần, mình ỷ lại, nó khác nhau chỗ nào? What isn't the difference? Wanting and needing, doesn't it sort of correlate to that? Sort of, yeah. Sort of. Yeah. So, what does it mean you need, you rely, you need it? You can't get by without it. You cannot get by.
attaching, at least you have the chance to let go. You would consider letting go. When you say you need, forget it. I am not willing to let go. Quý vị thấy sự khác biệt không? Cái chấp trước á, mình còn có cái cơ hội để mình xả nó được. Mình nói là ví dụ một cái chấp, give an example on another attachment. You attach to your son, mình chấp vào con mình. You don't need your son, mình đâu cần con mình đâu. Because you know that eventually you have let go when he goes to college. Khi nó lớn tuổi, nó đi học đại học, mình phải thả nó, mình đâu, so you know that you are attached, but you don't need your son. Mình biết mình thương con, mình chấp trước con cái mình, nhưng điều mình đâu có cần nó đâu, đúng không? Trong thâm tâm, trong tương lai nó sẽ bỏ mình nó đi. You know down the road he's gonna leave us. He's gonna abandon us and look for another girl. Nó sẽ bỏ mình, nó kiếm một gái khác. Okay, that's the way it is. Or she's gonna abandon us and find a man. Hoặc là con gái mình nó kiếm bồ, xong nó xua bỏ mình, and then they would let us go. They say thanks mom, but no thanks. Okay, that's attachment. Need is that you cannot live without it. Is it because the ego is more playing more what often grows in the ego? Because it's part of you. It's no longer outside of you. You and what you need is one. It's only one. It's not two. Attaching is only two. You need is one. I just thought of it, by the way. Mình chấp có nghĩa là có hai. Mình ở đây, mình chấp cái khác. 1 với 2. Lúc mình cần, mình với cái mình cần là một. Mình không thể nó tách ra được. Is it clear? When you need something, you and that thing you need, that person you need is one. Cannot be two. Any questions? Ai thắc mắc không? Okay. So, dwelling is to let go of attachments. Nói cách khác, non-dwelling, vô trụ, có nghĩa là mình xả cái chấp trước mình. You have to let go of your attachments. Muốn vô trụ, phải tập xả cái mình chấp trước. If you want to go get a non-dwelling, you have to first let go of your attachments. I have a disciple who says, I love my family. Có người đệ tử tôi nói, tôi là thương gia đình tôi dễ sợ lắm. I love my son. Tôi thương con trai tôi dễ sợ. I love my nephew. Tôi thương cháu trai tôi dễ sợ lắm. Okay. To that person, what can we tell them? Cái người đó mình nói sao? Okay. Yeah, this is miserable. Kệ, mình khổ đi. But don't talk to me about non-dwelling. Không thể nào nói trụ vô trụ được. Okay? If you cannot let go, you cannot go to non-dwelling. Cái gì không xả được, không thể nào vô trụ. After you let go your attachment, sau khi quý vị sẵn sàng, when you're willing to let go your attachments, then you have the chance to let go of your needs. Và sẵn sàng, khi mình có thể sẵn sàng, mình chuẩn bị để mình xả những cái chấp trước của mình. You let go of your husband. You let go of your daughters. You let go of your parents. Mình xả chồng mình xả con mình xả cha mẹ mình. Thì lúc đó mình mới nói được cái xả của cái mình cần. Then you can let go of what you need. Is it clear? A long way to go. This is why we have a lay people's dharma and left home people's dharma.
Quý vị mới thấy Đức Phật, đi về Đức Phật nó hay dễ sợ như vậy. Phật nói có cái pháp người tại gia và có pháp người xuất gia. You cannot leave the home life because you cannot let go your attachments. Quý vị không xuất gia được, anh ta quý vị không thể nào xả được cái chấp trước của mình. In particular, you cannot let go of your family and loved ones. Quý vị không xuất gia được là tại vì quý vị còn chấp trước vào gia đình quý vị và người thân yêu quý vị. Agree or disagree? Ai đồng ý hay không đồng ý? I'm the only one. See? This is why, bởi vì nó mới xuất gia nó khó như vậy. After you're willing to let go your attachments, then we teach you how to let go of your needs. Sau khi quý vị dám sẵn sàng xả cái chấp trước quý vị rồi đó, thì chúng tôi mới có cái cơ hội dạy được quý vị làm sao xả cái nhu cầu của mình. Don't talk to me about letting go your needs until you let go your attachments. Đừng có nói chuyện xả cái nhu cầu, xả cái không cần. Đừng nói chuyện không cần với tôi. Chấp trước mà xả chưa được, đừng nói chuyện không cần. Is it clear? Ai đồng ý không? After you let go of what you need, then you get to non-dwelling. Sau khi quý vị xả chấp trước mình rồi, xả cái ngã mình rồi, xả cái cần mình rồi, thì mới tới được là vô trụ. Oh, by the way, you do not need to leave the home life to get to non-dwelling. Có nhiều người tại gia đã đạt được cái vô trụ, không cần xuất gia đâu. But you know what? It's so much harder to stay at home if you want to get to non-dwelling. Nếu như sự thật, nếu quý vị muốn biết sự thật, có rất nhiều người tại gia đã đắc được cái vô trụ rồi. Nhưng nếu những cái người này, những người phi thường, nó cực kỳ khó. Cái pháp người xuất gia là cái pháp để giúp quý vị đắc được vô trụ. The level people's dharma is designed to help you reach non-dwelling a lot quicker, a lot more, a lot easier. Cái pháp xuất gia đó làm dễ đạt cái vô trụ hơn. Okay, anyone live home life? Ai muốn xuất gia không? Yes, Janice? Huh? Letting go of what? How do you let go of Joseph? Open the door. He runs away. He doesn't run away, then there's a problem. Có người hỏi làm sao mà xả con bây giờ? Tôi nói mở cửa trước. Mà nó bỏ nhà nó chạy thì để cho nó đi. Okay. Mà nó không bỏ nhà chạy mình mới bắt đầu mình có vấn đề. Okay? And if he refuses to go outside, you call his friends and tell his friends to stand in front of the house. Mà lỡ mà con mình nhất định nó ở trong nhà, trong nhà nó ra, mình kêu điện thoại biểu bạn nó đợi đứng trước ngoài cổng đó. Đợi nó ra một cái mình đóng cửa lập tức. As soon as he gets out the front door, we lock the front door. Any problems with that? Ai không đồng ý cho đó không? Yes. He says, if I can let go, but my loved one cannot let go of me. It's their problem, not yours. Đó là vấn đề của họ, đó phải vấn đề của mình đâu. I don't have a problem. It's their stupidity, not mine. Cái đó là cái sự vô minh của họ, không phải vô minh của mình. Okay. Any other question? Ai thắc mắc gì khác nào? Yes. This is kind of getting personal, letting go of your son. Mình rõ ràng xả con mình. Nó có nhiều người thắc mắc về cái chuyện này lắm. Yes. So you are not really empty, even if you're achieving of no value. No, I'm not talking about emptiness yet. I'm still talking about letting go of your son. Hang on to that thought. Okay, I will get to that. I'm not there yet. Mình chưa nói cái không.
tôi nói cái vô trụ thôi. Okay. We still at the problem with how to let go of your son. Okay. No matter how old he is. Không biết nó nhỏ lớn. He could be 13, 14. Could be 5, 6. You let go. Or 2. Hoặc là 2 tuổi. Mình xả hết. How can you let go? Sao mình xả bây giờ? Or 25? Is it 29 now? In Randy's case, it's 42. Hoặc cái ông kia có người con 42 tuổi vẫn còn ở nhà. 42, they refuse to get married. This is when you worry. 40 tuổi mà chưa lập gia đình, vừa phải thôi. Yes, how do you let go of your son? That's the question. Làm sao mình xả con mình bây giờ? Shouldn't the question be, why are you hanging on to him? Câu hỏi nên hỏi mình là tại sao mình chụp nó làm cái gì? Why are you so attached to your son? What makes you so attached to your son? Tại sao mình cứ chấp trước vào con mình vậy? Yes, Carol, what do you think? Why are you so attached to your son? Just in case, I'm not talking about you in general, but I insist like in particular, but in general, why would a person be attached to her son, her precious son? Why? So much that I'm attached to him, but because his age, I think he needs me. Okay, he needs you. Because my son needs me. Tại con tôi nó cần tôi. Yes. Nếu như mình không lo cho nó, mình là người vô trách nhiệm. Thì go on. Go on. Ước says he feels that after they're like become major, 18 years old, that's Ước says. You have the right to. Okay? Anyone else? Còn Quả Ngân sao? Con mình 32 tuổi, sao mình xả nó được? So I'm asking someone else. My son is 32 years old. How can you let go of your 32 years old son? Xả cái đó rất là dễ, còn có một cái rất là khó. Bây giờ mình không xả không phải xả. Bây giờ mình sống như vậy, lúc mình quay mặt qua rồi mình đi rồi đó, mình không phải xả rồi. It says when I die, I have to let go anyway. Anyone else? Why can't you let go of your son? Why you feel that your son needs you? Yes. Because you still owe him. That's the bottom line. Mình còn nợ nó, mình xả nó không được đâu. As long you still owe him, you cannot let go. You come up with all these silly excuses. Mình cần nợ nó, mình nói, tại vì con thương nó, because I love him so much, because he can't help himself, tại vì nó cần con, because I feel irresponsible. Nếu không xả nó, con thấy con thiếu tinh thần trách nhiệm. Please. It's all indication you still owe him big time. Vẫn nợ nó như thế. Right? That's what compels you. That's what binds you. This is what makes you feel so bad that ignores at you. You can't justify how you can't. You need yourself. Okay. So what to do? Làm sao bây giờ? Bowing? Makes it easier, doesn't it? Excellent. Now they're going to start bowing like crazy on the women's side. Ông nói là tôi biết rằng là 3 năm trước con biết rằng ý thức được rằng là con nợ con trai nó rất là nặng, thành ra con bắt đầu cũng lạy Phật,
Bây giờ càng ngày nó càng dễ. Lại là mình càng ngày mình càng xóa cái nợ đó, mình không cần trả tiền đó. So what you do is you bow to the Buddha, you eradicate your debt to him. You have to pay this guy. Yes. After that work, you bow to the Buddha and say you don't owe a debt you have to somebody else. How can that work? You bow to the Buddha with the express purpose of resolving your debt, the particular debt. You transfer the merit, or you just say, Yeah, absolutely. When you bow to the Buddha, you generate a lot of blessings. You know, I'm talking eradicating debts because some people like get it for cheap, for free. But actually, when you bow to the Buddhas, you generate a lot of blessings. Those blessings go to your son. He's getting off. You know, he's making out like a bandit. And that's what eradicates your debts, erases your debts. Vì mình lại như vậy, mình tạo rất nhiều công đức. Thành ra con của mình nó dùng được hưởng công đức đó, thay vì nó đòi nợ mình. Okay? Anyone else? Ai có ý kiến gì khác không? Yes. She says, I believe in the medicine master Buddha Black. Tại sao vậy? Tại sao tin dữ vậy? She says it's because she has such excellent results. The husband wanted to come and destroy my temple. Có người chồng, có người nó có chồng đòi tới đốt chùa tôi, phá chùa tôi. Mà bây giờ cho phép đã không bỏ cái ý kiến. Now, after that Black, he relinquished that evil thought already. Nó bỏ cái ác niệm đó rồi. I'm so grateful in Medicine Master Buddha too. I believe in him too. Tôi cũng tin cái bài bị dược sư này luôn nữa. What else can you do? Làm gì nữa? The reason you can't let go is because you're fixated. That you seem to believe you're the only person who can take good care of your son. Lý do quý vị xả con trai được, tại quý vị bỗng nhiên trong cái óc quý vị có cái sự cái khái niệm rằng có một mình mới lo cho con trai mình được thôi. You know what? The foster homes. They don't die. Nó đâu có chết gì đâu. Mình thả nó làm cái mồ côi, cái cô nhi viện nó cũng sống như thường. And there's so many people who grew out of orphanages and became and later became great men. Có bao nhiêu người từ xuất thân từ cô nhi viện mà thành những cái vĩ nhân. Yeah. But Chin Chiang says, when you're a mother, you cannot think like that. Because tại vì mình còn nợ nó. Mình còn nợ nó. Mình nợ nó. Con là nợ. Because children are your debts. No two ways about it. We have children, they come to us because we owe them. In general. Thành ra những người có con cái, người không có con cái là không có nợ người ta, mới không có con cái được. You don't have children like me. It's because you don't want to owe them. Mình không muốn nợ nó, không có nợ từ nó. Yeah. I only owe it to my disciples. Tôi chỉ nợ mấy đệ tử tôi thôi.
Bây giờ ngồi trả xanh mặt luôn. tuần nào cũng lò mò dại. Every weekend I'm so stupid I would throw my face at the temple. Serves me right. Cuối tuần ló mặt cái chùa ráng mà chịu, đúng không? Trốn ai về tới chùa làm cái gì? Who told me to come to the temple? No one. Không ai biểu tôi tới chùa hết. Tôi tới chùa làm gì? Tôi hỏi Kim Điền, thầy tới chùa làm cái gì? Mình dại. Mình không tới chùa, mình không biết bữa này mình tới chùa Phật tử nó có buồn nữa là không? Nó có nhớ mình không? I don't show up and say, I wonder if my disciples miss me today, this weekend. Rõ ràng mình nợ nó. It's clearly the fact I owe. It's, that I owe you. Rõ ràng mình nợ cái việc. So, you can let go. Mình có thể xả. My way of letting go. The way you let go is different from the way you let go. Cách tôi xả nó khác, cách quý vị xả. I let go by substituting someone else who can take care of my son better than I can. Like my wife. I say, you honey, it's all yours. Nói cách khác, tôi xả bằng cách nào? Tôi xả nó bằng cách là tôi kiếm người khác mà có thể lo lắng với con tôi, nó hay hơn tôi có thể lo lắng với nó. Chẳng hạn như tôi nói này, em ơi em, thôi cái này con của em đó. Bảo vợ nó ngay thôi, cái này của con của em và con của tôi. This is your son now, not mine anymore. I did my part, I brought him the world. Tôi đã đem nó tới cái cuộc đời này rồi. Tới phiên em, cái này cái phần của em. This is now is your job. Okay? You can do much better job than I can taking care of your son. Okay? Does it work? Có làm gì được không? This is why I'm always looking out for next monk who says, yeah. go over to that monk because he can do a much better job than I can. Tôi khi nào tôi nhìn một người thầy khác đó, kiếm một người thầy khác để tôi giới thiệu học trò tôi qua mấy người thầy kia. Bởi vậy ông Tiên Hóa không cho ông đệ tử nào xuống như này hết. Tôi sùng dễ sợ. This is what makes me so upset with my master Shen Hoa. He would not allow any of his monks to move down here. Không có ông thầy nào được xuống đây hết. You know that? Ông Tiên Hoa ông dễ sợ lắm. Ông không cho một cái ông thầy nào mà giỏi xuống đây hết. Chùa ở đây thì biết bao nhiêu chùa. Đạo tràng Ngài Tiên Hóa rất là nhiều. Quận Ngân biết không? Nhiều lắm. Ít nhất có 3 cái đạo tràng có thể mở ra làm 3 cái chỗ khác nhau để làm đạo tràng. Rất là lớn. Không cho ai xuống đây. Tôi nhường hoàn toàn ngay lập tức. Tôi gửi qua ngay lập tức. Tôi mới nói mà. Anh nhường cho em mà. Em nuôi con đi. Tại anh em nuôi giỏi hơn anh. Wu Yin doesn't get it. I said, how come Master Shen Hoa doesn't allow any of his competent monks to move down here? Because any of them move down here, I shove him over you. All of you over to his temple right away. The same spirit, I said, honey, you can take better care of your son than I can. I absolve all my responsibilities. That is to let go. I'm capable of doing that, I assure you. Quý vị thấy rõ ràng không? Tôi sẵn sàng làm như vậy được. Mà quý vị làm vậy cũng được. But you cannot. Questions? Yes? Precisely, I agree. He said, but the mother always takes much better care of the children than the father. I said, absolutely. Tôi rất đồng ý. Next, ai có thắc mắc gì khác nữa không? Because women are stupid. That's why. Đại đàn bà dốt.
Tôi đàn bà tôi nói anh lo cho con hay hơn em lo. If I were a woman, I turn to my husband and say, you take better care of my son, your son than I can. Good luck. I submit to you. Tôi nói cho quý vị nghe. When you are able to let go of your son, khi quý vị có thể xả con mình được, I believe then you're able to much more effectively help your son. Nếu quý vị xả con trai mình được, con cái mình được, là quý vị có thể giúp dạy nó hay hơn. Challenge me. Ai không đồng ý nói tôi nghe. Không đồng ý. Lan disagrees. Tại sao vậy? Xin lỗi thầy, còn nghĩ theo cái tuổi trước ha. Nếu mà cái tuổi còn dưới tuổi vị thành niên á, thì con thấy là không có người con là người mẹ nào mà để con mình để cho người khác nuôi, ngoài trừ có chuyện có tất chịu lắm thì phải chịu thôi. Chứ nhưng mà họ có đủ khả năng á, họ đó cho đứa con nó, đứa con nó sống một cái gia đình mà có cha có mẹ đó, cái tinh thần của đứa con nó khác. Còn nếu mà cháu sống mà không có cha hoặc là không mẹ, cái tinh thần của nó mình khác như thầy. Ooh, this is hot. This is good stuff. Dám cả gan, dám nói ngược tôi. Someone dares contradict me. She says, I disagree with you because when a certain age, when they're younger, when you want to raise your children, it's better to have both parents because it's much better for the children. I say, yeah, that's very juicy. Good stuff. What do you think? We đồng ý hả? You disagree? Yeah, some divorcee disagrees. Có người mới ly dị, mấy người không có lập gia đình, mấy người ly dị sẽ không đồng ý với cô này. There's the divorcees and the people who do not believe in the institution of marriage would certainly disagree. Yeah. It's always better for the children to have two parents. It's always better to have two parents. How about three? No. 3 parents, that's worse. How about four? How about four? Anything more than 2 parents. It's not good to have the 2 parents and the 2 parents lovers. What if you have 4 loving parents? Your 2 parents plus your 2 adopting parents. I wouldn't know. Mình có cha mẹ ruột của mình, mới có cha mẹ nuôi của mình. Cha mẹ đỡ đầu của mình. You talking about godfather, godmother? Huh? There's such a thing in Catholicism. You buy that? Cha mẹ đỡ đầu, cha mẹ nuôi. You have 4 now. I have 4. Rubbish. My parents had godparents. My children had godparents. Their godparents never did one single thing for them. Yeah, and then wonder, this is how you turned out. He's laughing now. Yeah. See, because, you see, I'm playing the devil's advocate. Someone just dare contradict me and says, 2 parents are better. I say, now I'm telling you 4 isn't better than 2. You're wrong. No, you're wrong. Yeah. Con chia sẻ với thầy rằng Uh-huh. trẻ mình đi có phải là bị lắm thôi. Còn đứa trẻ nó sống với cha mẹ, có nó phát triển theo cái chiều hướng tốt, còn đứa phát triển theo chiều hướng xấu hơn, có là bị lại đó thầy. Yeah, so suppose you have parents, and sometimes it's good. They grow up properly. Sometimes they grow up overly dependent on the parents for support. You've been supporting me all my life. I don't need to change. Thầy, con còn nuôi 100 đứa con nhi thế này, 100 đứa trẻ mồ côi ở Việt Nam có trong cô nhi viện đó, thì con thấy mấy đứa nhỏ thì có rất là nhiều hoàn cảnh, nhưng mà nó phát triển một cách rất đặc biệt đó thầy. Nếu như nó không được học, nó lại học giỏi hơn những đứa trẻ có cha mẹ. Says she's involved in orphanages where they don't have any parents, they're lacking a lot of things, and yet they become more independent, and
work harder, study harder, and they outperform the children with parents. Và cái môi trường giáo dục của trong chùa, cho nên cái đứa trẻ nó phát triển về mặt của tư cách và lựa chọn nó hơn những đứa trẻ có cha mẹ. And she says because this orphanage is within a temple, the comportment and their value system is much better. They're much better than the people outside in regular families. And there is hope. Yes? That brings me to my point. Cái này cái ví dụ cho quý vị thấy. You may have two parents, two loving parents. Mình có thể có hai người cha mẹ rất thương yêu mình. What if the loving parents are confused? Nếu cha mẹ mình mà bị mê muội thì sao? What does it make us? Confused like they are. Cha mẹ mình mê muội thì mình cũng bị cha mẹ mình thương thành mê muội thôi. When your parents are confused, they pass on the confusion to the children through the love. What's so great about it? Có gì hay ho đó? I know you guys are saying family with both parents are more stable and the children are much better, adjusted and so on. I look at them as confused children. Quý vị, tôi thấy nhiều gia đình nói cha mẹ người có trí thức, người đàng hoàng mà rất thương yêu con cái, dạy con cái như vậy thì tôi rất là hay. Cái xã hội này khen là hay. Tôi nhìn cái cặp cha mẹ với người con đó là bị mê muội. I'm not impressed. If you ask me, what's so great about it? What's so great about your parenting skills? I look at your parents' skills are pretty piss poor. Tôi nhìn cách làm cha mẹ cái vị nó dở quá này. Thằng quý vị có giỏi chứ nào? Tôi thấy vẫn có nhiều khuyết điểm quá này. I see too many flaws in your parenting skills. All of you. You're so proud of yourself. Quý vị cứ nghĩ là mình là trách nhiệm cha mẹ. You should alter your thinking. Đổi cách suy nghĩ một tí. There must be a better way. Your parenting skills are not that great. Cái cách làm cha mẹ của quý vị nó chưa hay lắm đâu. My point is that if you agree with me, your parenting skills can be improved. Nếu quý vị nghĩ rằng cái cách làm cha mẹ của mình có thể được cải tiến được á, then what does it mean? Nếu như vậy thì sao? It's easier for you to let go of your children. Nếu quý vị thấy được như vậy, quý vị có thể xả được con cái một cách dễ dàng hơn. Same thing as I say, I pass you on the next monk right away because I see my skills are not as that great, could be improved. Okay? Yeah. She says, when you're parents, you don't have a choice. Here's my suggestion to you. Nói quý vị nghe này. If you ask me, nếu quý vị hỏi tôi á, okay? Of course, this is my biased opinion, so brace yourself. Don't fall off your chair. Nói quý vị, nói trước để quý vị sẵn sàng, quý vị đừng có giật mình mà rớt xuống ghế rồi gãy chân, gãy hông rồi kiện thầy nữa. Unless I become a fourth stage arhat or higher, I'm no good parents. Nếu trừ phi quý vị tứ quả La Hán trở lên đó, quý vị làm cha mẹ có nhiều vấn đề dễ sợ, chứ phải là lý tưởng. You're confused. Mình đừng mê muội. Có gì hay đâu. There's nothing great about it. Is it clear?
You're only passing on your confusion to your children. Quý vị đang dạy cái mê muội quý vị cho con cái quý vị thôi. What's so great about it? Huh? Yes. Thomas disagrees now. He says, I'm perfectly happy. My parents are such great parents. Yes. They gave me money. They love me. What are you talking about? I'm perfectly normally adjusted. Yes. And happy. Isn't there any value to getting a human birth is a very rare and valuable thing, so isn't it good to give other beings opportunity for human birth? Even if we talk about this concept of raising your children, of giving your children the best education possible. Okay? I suggest to you, quý vị hiểu, mình đang nói về cái chuyện con cái mình, trách nhiệm của mình cho nó, muốn có cho một cái cơ hội mà nó cái người cái được nuôi dưỡng mà tốt nhất cho nó. Okay? My advice is the same that I give to you as adults. Tôi khuyên quý vị giống cách làm giống như tôi khuyên quý vị là cái người lớn như quý vị đó. I tell you what, tôi dạy quý vị là cái gì? What do I teach you? Tràng, what do I teach you? Cả 3 năm mà học cái gì đây? Hả? Nhớ bà học là gì không? 3 năm là học cái gì? 3 years now. You've been here. 2.5 years. What have you learned in the last 2.5 years? 2 năm rưỡi học được cái gì đây? Anyone? What? No one. See? I take it back. Okay, never mind. Tôi không hỏi cái này nữa. Okay, vì không ai biết cái này hết á. This is too embarrassing. Okay, I'm recovered. Okay. Có người theo tôi học là 4 năm rồi. 5 năm, gần 5 năm rồi. Tôi vẫn chưa hiểu thầy dạy gì hết. There's some people have been following you for 4 years now. And they still don't get it. What you know is really is not correct, so I have to be humble and always ask because it's an ego self-care, so you know sure. Keep going. Go on. Nói tiếp đi. Go on. Nói tiếp đi. Find a good knowing advisor. There's nothing, no problem you have that a good knowing advisor cannot help you solve. Bất cứ cái vấn đề quý vị có gì, cái người thiện tri thức mà giỏi đều có thể giúp quý vị giải quyết được hết. If you feel you're better than a good knowing advisor, then hang on to your children. Nếu quý vị nghĩ quý vị giỏi hơn người vị thiện tri thức thì ôm con mình đi. This is how you let go of your children. You throw your children at a good knowing advisor. That's what you do. Stupid people. Mình thảy con mình cho thiện tri thức. So I will have a kindergarten says GKA. Tôi sẽ mở một cái trường dạy dân dạy tên là gọi là thiện tri thức. Thành công, con vì such a big success, big hit with parents. Cha mẹ nào cũng gửi con cho mình hết. You understand the concept? You think you can educate them better than a good knowing advisor? You're wrong.
Nếu quý vị nghĩ mình có thể dạy hơn là con mình hay hơn là người thiền tri thức có thể dạy con mình hả, là mình sai lầm quá lớn đi. That's example when we Hiền Nhã just gave you. Như cô Hiền Nhã mới nói cái vị nghe đó, cái cô nhi viện trong cái chùa đó, đâu cần cha mẹ đâu. She just gave the example of an orphanage in her temple. No parents. And the children, at least one or two, grew up to be very decent boys. Ít nhất một hai đứa nó giỏi phải không? She said a lot. You see? What you want with your children is teach them about wisdom, about right and wrong. It's not about your emotional love. You emotionally attached to them. You don't know what's good for them. This is why I'm proposing you should let go of your children. Quý vị cái tình cảm nó làm quý vị chấp trước vào con cái của mình, thì quý vị xả nó không được. Khi quý vị xả cái tình cảm đó thì quý vị có sáng suốt hơn, mới dạy con cái mới giỏi hơn được. Ý tôi nói là hồi nãy là như vậy đó. That's precisely my point. Unless you prepare to let go of your children, meaning you are less emotionally attached, you cannot teach your children effectively. Không thể nào dạy con mình được hết. Psychologists are wrong. The sociologists are wrong. It's not two parents. It's wise people guiding your children. That's what matters. Not parents. Cái xã hội gia nó trật. Cái tâm lý học gia nó trật. Họ nghĩ rằng cha mẹ không có phải cha mẹ. Cha mẹ là tình cảm bầy nhầy tâm bậy. Cái người quan trọng là cái người có trí huệ mà hướng dẫn con cái mình nó mới thành người. Disagreement. Ai không đồng ý không? Yes, Lan disagrees as usual. Wrong. She says, I see that. I say two parents because she says one, you saw divorced parents. The children are not well adjusted. They have a lot of problems. I say I disagree. The numbers that the sociologist came up with says the children of divorcees or the children without the parents are not any worsely affected than the children with parents. That's a fact. Người ta đã khám xét cái chuyện đó rồi. Người ta nghiên cứu, người ta thấy rằng những cái người mà có cha mẹ ly dị hoặc những người không có cha mẹ đó, họ không có khủng hoảng hơn cái người có cha mẹ tí nào hết. Đó là sự thật. Đó là người Mỹ, họ đã nghiên cứu như vậy rồi. You're wrong. Okay? I feel. I want you to ask yourself, all of you parents, tôi họ nhắc lại cái vị những người cha mẹ cái vị đó. Here's my point to you, all of you parents. Đây tôi nhắc lại cái vị cái phần này về những người bậc cha mẹ đó. If you are unable to let go of your children, nếu quý vị không xả được con mình, that attachment is not healthy for your children. Tôi nhắc cái vị chuyện này. Nếu quý vị mà không thể nào xả con mình được, thì cái chấp trước của mình đối với con mình không phải là chuyện tốt. I feel, tôi tin rằng if you're able to let go of your children, cái người mà có thể xả được con mình, I believe those people love your children much more than those who cannot. Cái người mà thương con mình đến độ có thể xả con mình được mới thật sự là thương con. I open the floor.
to violent objections. Quý vị cứ tha hồ mà phản đối thầy đi. Yes, Mr. Ước. I think if you can let go, you can help them much more efficient, much better. I don't know a little bit more, but at least I know that you can help them a lot better, a lot more efficient. Nói là nếu như mình có thể xả con mình, tức là mình có thể có sáng suốt hơn để giúp được con mình. That is a fact. Đúng. And because of that, if you agree with that, then you say, even though I cannot let go of my children, I can let go of my children because it will make me more effective in helping my children. Therefore, I love my children, truly love my children more by letting go. I rest my case. Yes, some other objection here. No, not at all. Unless they run away from home, who cares? Let them be. And trust them. And trust them with a good knowing advisor. And let go. Just like you pick a good kindergarten, you pick a good high school, a good school, and from 8 in the morning, 7 in the morning until 3 or 5 in the afternoon, you let go. You don't think about it. Same concept. You let go. Say, this is the best available for you. Good luck. That is love. That's the best way to love your children. It's called great love, not a selfish love that you mothers are stuck with. Sticky love you mothers are stuck with. Mình chọn cái người giỏi, mình thả nó. Đây nè, con người dạy đó nè. Cái đó là tình thương lớn bao la đó. Còn tình thương của người mẹ, người cha quý vị có bây giờ là tình thương mà nó bìn rìn, nó ích kỷ. You feeding your emotions. You feeding your emotions. Quý vị đang phục vụ cho cái tình cảm của mình, chứ không phải phục vụ cho con mình. You're serving your emotions, not your children. Boy, I lost at least half the audience today. Ngày nay mất được một nửa người nữa rồi. Speaking the truth is never easy, isn't it? Hearing the truth is never easy, isn't it? Nghe sự thật bao giờ nó cũng khó nghe, dễ sợ không? Your love for your children is selfish love. Cái tình thương quý vị có cho con mình là tình thương bầy nhầy, đó là tình thương ích kỷ, rất là ích kỷ. It's not necessarily for the best interest of your children. Cái tình thương của quý vị bìn rìn, bầy nhầy quý vị đó là cái tình thương chưa chắc là tốt nhất cho con cái của mình. Yes. In my case, I want my kids to go to school because I feel proud. If they don't go, I feel shame. It's for me more than... That's right. And instead of that, you're forcing them. Because of you're forcing them, they hate it. They said, especially some children, they have they're strong-willed children. They said, you can't tell me what to do. And all of a sudden, you force them to do this, to do that, and they rebel at you. And they say, I refuse to do this. They were prepared to go to college, and because of your insistence, they drop out of college. Well, it doesn't mean it have to happen that way, but... Vì nghe có nhiều người nói là có người mới nói là tại vì
Tại vì lý do mà muốn bắt con đi học đại học là tại vì mình muốn được hãnh diện là con mình học đại học giỏi và học ra cái trường ra cái bằng. Tôi nói vì vậy đó, mình ích kỷ, mình thương nó, thương mình nhiều hơn thương cho nó. Chính vì nó sẵn sàng nó học, nó sẵn sàng nó sắp vào trường nó học, vì mình ép nó thành nó giận, nó phản đối, nó chống đối lại, nó không chịu học nữa, nó bỏ học luôn nữa, để nó cho mình thấy rằng mình sai. Có nhiều đứa con trai con mình nó sẽ như vậy đó, nó cứng đầu lắm, especially the hard-headed ones, the rebellious ones, they will do it to you. So your selfish love is not necessarily good for them. Ta nói cái chuyện mà cái tình thương ích kỷ của vị đó chứ chắc nó giúp nó đâu. Nha. He says, but then when you have children with the parents, wherever they go, they feel confident, they feel they're backed up, they have the support. Whereas the children without their parents, they don't, are not self-confident. That is true. That is true. He says it's true. But I would tell you this another third case. Tôi kể chuyện với người thứ ba này. Your parents love you. Người cha mẹ thương con dễ sợ lắm. But these parents here force the children to earn it and to be self-independent. Mà thay vì thương con mà đùm bọc nó, người cha mẹ này thả rồng, thả chợ cho nó coi, cho nó bơi. So these parents here, instead of protecting the children, when they feel at a certain time, when the children are ready, they drop their children in the marketplace and let the children swim. Which one is stronger? Đứa nào nó mạnh hơn? Đứa nào nó khỏe hơn? Thì con xin nói là đứa trẻ nó mạnh nhưng mà nó biết là ba má cha mẹ nó là vẫn là cha mẹ chung, không có ly dị, ý không là gì. Khi mà có cái chuyện mà cha mẹ không ở chung á, ly dị nó cái ảnh hưởng rất là nặng đến cái con. You don't know what you're talking about. Yeah, let the professional, bring me a professional who will talk to me about it. You don't know what you're talking about. Cô này nói tưởng tượng không. You bring me a specific case. You bring me a professional who says this is the data, this is the theory behind it, this is a particular case. Then I will talk to that. You don't know what you're talking about. Nói chuyện tưởng tượng không. Chừng nào kể cái chuyện ra như vậy này, con người như vậy này, trường hợp như vậy này, cái lý thuyết như vậy này, cái người chuyên viên người ta nói như vậy này, là tôi giảng cho quý vị nghe. Đừng nói chuyện khơi khơi như vậy. Don't talk to me about hypothetical case. You give me a real case, I fix it for you. I point out to you where the problem is. Tôi chỉ quý vị biết vấn đề nó sai chỗ nào. Đừng nói chuyện mà lấy một cái này, lấy gì. You don't take this piece here, you piece there, and you put it together and say, Master, this is the case. This is proves that I'm right and you're wrong. Baloney. Tưởng tượng không? I educate children differently than the way you educate your children. Cách tôi dạy con nít đó, nó khác cách quý vị dạy. I throw them the wolves as first opportunity I can. Tôi thảy nó cho sói nó cắn. Cơ hội đầu tiên mà nó đủ sức tôi thảy nó ngay lập tức chứ không sợ gì hết. I want to get scarred. Tôi muốn cho nó thấy cái bị sẹo. Yeah. Các con nghĩ đó, giống con nít là bây giờ 10 đứa con nít đi, nó có 10 cái số phận khác nhau đó. Có người thì đầy đủ tình thương, có người thì thiếu tình thương, có người thì đói, có người thì sung sướng. Cái này là cái phước của nó thôi, chứ không có nó bao gồm mà để thương thiết hết. She says different. Each children is different. Some people
They grow under different circumstances, and it is no hard and fast rule for every case. There's no such a thing. Some people grow up to be in their 30s and is still sheltered like crazy. Có người 30 tuổi rồi vẫn được đùm bọc như thường. And some people grow to be 40 who refuse to get married. Still baffled about it. Có người 40 tuổi nhất định chưa lập gia đình. Nó vừa phải thôi, cứ ôm mẹ hoài. It varies. But the point here is that I think you should rethink about your parenting skills. Nói quý vị suy nghĩ lại về cái cách giáo dục con cái mình đi. It's not as great you think. Đừng tưởng mình giỏi như mình tưởng đâu. Không có đâu. Okay? All right. Since I made you depressed enough, we can move on. Tôi nói là mình có thể đổi vấn đề một tí. Okay. All right. We talked about non-dwelling. We're not done yet. Okay. The question is, what's the difference between non-dwelling and emptiness? Vấn đề vẫn là giữa cái vô trụ với là cái không là cái gì. We talked about. I need to emphasize to you, non-dwelling has a dharma. Cái pháp vô trụ là một cái pháp để mà tu. You start first by detaching. Muốn vô trụ thì bước trước tiên là phải biết xả. And you detach from your attachment. Mình xả những cái mình thấy chấp trước được. Whatever attachment you have, you let go. Bit by bit. Muốn thiệt sự mà có thành tâm, phải biết xả từ từ. Mình thấy được cái gì đó, mình còn chấp trước. Mình gọi là chấp trước. Mình tập mình xả từ từ. I'm talking about gradually letting go. Because when you learn to gradually let go, you discover something. Okay? You enjoy a lot more when you have it than before. Các quý vị, cái bí mật cái gì này, khi quý vị xả nó được rồi, các quý vị đang chấp trước một cái xả nó, khi quý vị được nó lại, thích nó hơn lúc trước nữa. Okay? So letting go doesn't mean you become inhumane or senseless. Khi mình xả không có nghĩa là mình trở thành một cái vật vô tri. Mà thiệt lúc đó con người mình nó còn tình nghĩa nó nhiều hơn trước nữa. You become so much more humane, so much more likable, so much more interesting person. Okay? And then next you need to learn to let go of your needs, of your reliances, things you rely on. Rồi mình tập vào trong một tí là mình xả cái bên ngoài thì nó còn dễ. Khi vào tới trong cái gần của mình, cái vật, cái sở hữu mình rồi, càng ngày nó gần ở trong rồi, cái gốc của mình rồi, thì càng ngày cái đó gọi là vật, những gì mình cần ý lại, mình cần thiết đó, thì càng ngày nó càng khó. It's much more difficult. Because now you're getting closer to your ego, who cannot let go. Ai xả không được, ai không chịu xả, ngã cho ai nữa. It's only one person who's not willing to let go of her son. It's only one person. No one else. Can't you see that? So when you get to the level of non-dwelling, khi vị tới cái trình độ cái vô trụ rồi đó, có nghĩa là tôi không cần cái gì nữa hết. Meaning là you need nothing. Who needs nothing? Ai không cần cái gì hết. Tôi không cần gì hết. I need nothing. Therefore, who needs nothing? Ai người không cần gì hết. Kim Điền, ai không cần gì hết.
Ai không cần gì hết? Câu hỏi. I thought I put it in such plain terms. But she says, what do you mean? What do you mean? Mình tự mình nói rõ ràng như vậy đó. Mà người ta mới, thầy nói gì vậy? Thầy nói gì vậy? Ai là người không cần gì hết? I'm asking you. Who is such a person who needs nothing? I need my makeup. Tôi cần kẻ mắt. I need my dog. Tell me a person who needs nothing. Ai là người không cần gì hết? Please tell me. Không có ai mà. Kim Điền says, I can't think of anyone. Phật. He says, Buddha. She doesn't know who the Buddha is. He says, Buddha. Buddha, Buddha, Buddha. I say, yeah, who's Buddha? Phật là ai? Chỉ tôi qua. Can you show me what Buddha is? She can't see the Buddha. She can't see God either. Cũng thấy Thượng Đế luôn. Well, it's the same thing. Không thấy chắc là giống nhau nữa. Thomas is so quiet. It makes me wonder. It worries me when he's this quiet. Yes? Who can be? Can you think of a person who needs nothing? Ai là người không cần gì hết? Who needs nothing? Yes, be empty. Because unless you're empty, you must need something, right? Conceptually speaking. Tôi đừng dùng cái lý thuyết giảng chứ tới dẫn cái ý nghĩa, cái khái niệm. Trừ phi cái người đó không á, mới là không cần được cái gì. Còn nếu như cái người đó mà bất cứ có cái gì là không thể nào nói là không cần được cái gì. If that person needs anything at all, that person is not empty. Okay, now we agree on that. Who is that empty person? Bây giờ mình hiểu đó, cái người không á, mới là không cần cái gì hết. Vì mình đồng ý như vậy, tôi hỏi cái vị người không đó là ai? Chỉ tôi người không là ai? Show me a person who needs nothing. What do you mean? What do you mean a person let go of everything? What does it mean? Cái người mà có thể xả hết tất cả là người nào? Huh? Kim Điền has a lot of theories behind it. She says this person is enlightened already. Please, Kim Điền, let's make a deal, okay? You cannot throw words like I mean I don't understand nor do you, okay? Đừng có dùng những cái chữ mà không hiểu chữ nghĩa là gì. He says he doesn't need anything. If he dies, he dies. The Chính Sang is on the verge. Cô Tân Hương sắp tới rồi, thành cô hiểu cái trạng thái này. Cô nói là khi cái người mà không cần gì, có nghĩa khi mà tôi chết rồi tôi chết thôi.
What does it mean? A person who needs nothing. Tax. What does it mean? You don't get it, do you? Everybody needs something. Ai cũng cần cái gì á, đúng không? How can you say a person needs nothing? Hai người có thể không cần gì hết. Why do you say, tell me a person who needs something? Tell me something you need. That person must need. Có ví dụ nữa thì rõ ràng đi. Cho tôi ví dụ, những người cần một cái gì đó. Cô Hiền Nhã cần cái gì? She needs to be in line. Okay, yes? You need attention? If you want to continue to live, you need a lot of things. Like what? Well, I need all my medicine. Ông nói nếu mà muốn sống thì mình cần nhiều thứ. Ông nói chẳng thứ gì? Ông nói chẳng tôi cần thuốc. Okay? You buy that? Đồng ý không? Suppose you're sick. You need medicine, right? She's been coughing like crazy. She's not taking the medicine. That doesn't prove anything. If I don't take my medicine, I'll die. There's no question about it. So you need medicine, but she does not need medicine. So she's more empty than you are. Okay, fine. Got it? That's the concept behind it. You cannot let go of medicine yet. If I want to live. That's right. Meaning that you need to live. She doesn't. So you need two things. You need medicine and you need to live. Okay, but she doesn't. She doesn't need medicine, but she needs to live. So it makes only one. Oh, so what does she need to live? So Janice, now you need to live. Okay? Can you let go of your life? No. Right? You can't let go of your life. Why? Người ta chán đời, ta nói tôi sẽ sống sao mà tôi nghèo, tôi khổ quá, tôi đói quá. Sống làm cái gì? Thôi tôi chết quách đi. Cái người này sao? Người đang chấp vào cái chết của mình. Nếu quý vị chấp vào cái sống cũng không được, chấp vào cái chết cũng không được. Nếu không chấp cả hai thì gọi là cái gì? Là không. Mình ở giữa. Chết cũng được, sống cũng được, mới gọi là không. Còn nếu như mình chấp vào cái chết đó, thì mình vẫn còn chấp. Mình chấp vào cái sống vẫn còn chấp. Nhưng mình không chấp nửa cả sống và cả chết, mình không gọi là không được. You understand that now? Mathematically, this is what happens. Về toán học á, you have a line here, một cái sợi dây này. You have infinity, plus infinity here, and minus infinity. Cái gì có cộng vô tận với trừ vô tận. Okay? Meaning that on this plus infinity side, it says, I give an example of money. Tôi ví dụ tiền cho nó dễ an hiểu với cái chuyện tiền. I think most everyone understands about money. Okay? So, on plus infinity, it says, I need $10,000. Có người nói tôi cần 10.000. Có người nói tôi cần 10 triệu. Some people need, I say, I need $10,000. Some people need, I need $300,000. Some people says, I need, $10 million. Okay? To live. Có người nói tôi cần bao nhiêu tiền đó để tôi sống. Okay? Whereas on the negative side, he says, I don't need anything. Okay? Ngược lại, có người nói là tôi thích cần thiếu, cần tốt. So I go to borrow my uncle $10,000 tới tôi nợ cậu tôi một vạn. Nợ bạn thân của tôi 100.000 đồng. Tôi nợ cha tôi 1 triệu đồng. Okay? That's how they live. Okay? Right in the dead center, there's something with zero. You're right in the middle. That is emptiness, right here. Cái không là ngay ở giữa. Mình không thiên ở phía nào hết. Là cái không. Is it clear? Yeah. Nó đẩy mình qua này, xong mình trở lại.
đẩy qua cái này xong mới trở lại. Có nghĩa là sao? Mình ở zero. It says, Trang says, it's you accord with condition. This is what it means. Right now I have zero. Bây giờ tôi có zero này. Okay? Then Carol gives me $10,000. Carol cô cho tôi 10,000 đồng. Okay? Now I'm over here, right? Tôi qua 10,000 đồng, right? Carol said, never, me, more? No, never. 10,000 đồng. Guess what happens? The $10,000 becomes my zero. Make sense to you? Nghe rõ không? Cái 10,000 nó thành cái số không của tôi. Nghĩa là 10,000 cũng được, không có 10,000 cũng là không thôi. Meaning that I have $10,000 is the same as I have zero. It makes no difference to me. That's emptiness. Is it clear? Nghe rõ ràng không? 10,000 tôi có 10,000 cũng như vậy thôi. Tôi có 1 triệu nó cũng như vậy thôi. Okay? Tôi nợ 10,000 cũng chừng như thôi. Tôi nợ 1 triệu cũng chừng nữa thôi. Nó đều là không hết. Gọi là tùy duyên. According with conditions. If I have $10,000, fine. If I don't have $10,000, I owe $10,000, it's fine too. It's all zero to me. Okay? So ultimately, mathematically, it's zero from plus infinity to minus infinity. Nói cách khác, nếu quý vị được như vậy, thì cái không của quý vị nó từ có tất cả cho tới không có hoặc là thiếu tất cả, nó đều là không hết. Everything is empty. Tất cả nó đều là không hết. Tại mình có nó cũng được, mà không có cũng được, mới gọi là không. Thì tất cả nó có không có đều là không cả. It's a big zero. Tất cả là cái không. And this is the superiority of the Buddhist wisdom. Cái này là cái sự tuyệt vời của trí huệ bên Phật giáo mình. Là mình không bỏ một cái gì hết. We do not reject anything. Mình không bỏ gì hết. Nó vẫn không như thường. Yet we still zero. Yet we still empty. Isn't it beautiful? You don't get it yet. But someday when you get to that point, you see that it's zero and yet you don't reject anything. That is a true zero. Because as long you're zero and you say, no, I cannot have anything inside of me, then you are attached to emptiness itself. Can't even do that. That is enlightenment. That somebody that talked about. That she doesn't know what she's talking about. Nghe, cái này quan trọng lắm. Cái không này có nghĩa là cái gì có cũng được, không có cũng được. Có nghĩa là mình ở không đây, mình có không có xu nào, người ta cho mình 5.000 đồng. Thì bỗng nhiên mình từ số không mình chạy qua 5.000 đồng. Thì đối lúc đó nếu cái tâm mình là người không á, thì cái 5.000 đồng đó nó vẫn là cái số không của mình. Số không nó chỉ dời qua bên này thôi. Có nghe rõ không? Tại vì mình có 5.000 hay là không có 5.000 nó cũng chừng đó thôi. Ok? Hoặc là mình qua mình ngược lại mình nợ 5.000, nó cũng coi nó là không thôi. Ok? Thì cái không mình á, là nó tất cả là đều không hết. Có không có nó đều không hết, nhưng mà thực sự gọi là không. Còn nếu như mà quý vị mà nói là không có thì mới là tốt, thì quý vị đang chấp vào cái không có, thì nó vẫn chưa không như thường. Hiểu chưa? Mà quý vị chấp vào cái có là đương nhiên rõ ràng nó chưa là không rồi. Thành ra cái không thật sự của Phật giáo nó tuyệt vời. Chân không của nó có nghĩa là có cũng được, không có cũng được. Mình không từ bỏ một cái nào hết.
Cái người A-la-hán nói là tôi là không thôi, không được có cái gì hết đó, thì cái người đó đang chấp vào cái không. Họ vẫn chưa hiểu cái đó. Họ chưa hiểu được, họ mới thấy được cái không đầu tiên thôi. Rồi sau họ nói, cái không này nó tuyệt vời dễ sợ. Thành họ không dám làm gì hết, tại sợ đụng đẩy cái không này, nó thành cái nó biến có cái hữu. Thành ra vì họ sợ mất cái không đó, hận vẫn là chưa thực sự không. Cái người Bồ Tát á, thấy được cái không rồi ấy, ta nói bây giờ tôi phải chạy vào tôi cứu chúng sanh. Ok? Tại vì chúng sanh á, nó làm cho tôi không được. Tôi phải gạt những cái không đó, tôi mới thấy thực sự cái không của nó. Con người Bồ Tát vẫn sợ bị mất cái không. Cái này bởi cái này phải làm mới thấy được, không thể nào nói được. Chấp cái vị nói. Tôi phải dẫn cái vị làm, chỉ cách cái vị làm mới thấy được cái này. Không thể nào nói được, không thể nào bàn nó ra được. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. So after is no or no mark, what's the relationship then? It's not no mark, it's non-dwelling. After the days of no mark, the next step is both. Yeah. It's after. Yeah. We go that next. We go there next. But I want to stick to the concept we're talking about is the concept of non-dwelling that no one really understands. Cái vô trụ nó quan trọng, ít người hiểu cái này lắm. Okay, and let me tell you, when I first read this sutra, non-dwelling bothers the heck out of me. I didn't understand what it meant or how to explain it. Lúc trước tôi đọc cái kinh Kim Cang này, tôi không hiểu vô trụ là cái gì hết. Ai cũng nói vô trụ, tôi không hiểu là cái gì hết. Thành đừng nói chuyện mà tôi không hiểu, sao nó giảng ta được, làm sao mà hiểu được. I can explain to you non-dwelling depending on your levels. But the way we choose to explain non-dwelling to you covers all levels. Ngày hôm nay tôi giảng cái vô trụ nó bao gồm hết tất cả những trình độ. If you hear an Arhat explain this, nếu cái vị nghe một cái vị tứ quả là hán giảng cái vô trụ này, ông chỉ giảng tới được cái không thôi. When the fourth stage Arhat can explains non-dwelling to you, he can explain to you to the point where he can reach emptiness. But he cannot go beyond that because he doesn't see that the emptiness of the self he's talking about is not true emptiness yet. Cái người mà tứ quả La Hán mà giảng về cái vô trụ này chỉ giảng tới được cái không của cái ngã thôi, chưa giảng được cái không thật sự, cái chân không. So for the record, I want to bring it out right now. Hopefully with Kim Dean, if she bothers transcribing this at all. Important point at all is that you listen to these concepts. The concept has many levels. Một cái khái niệm nó có nhiều cách mà giảng, nhiều trình độ khác nhau mà giảng đấy. Cái người giảng đó phải nói cái vị rõ ràng, cái người giảng cho cái vị thấy cái trình độ người giảng nó thấy đến bao xa. The person who explains you this concept of non-dwelling reveals to you how far this person understands non-dwelling. This is why this sutra is one of the most difficult sutra to understand or explain. Thành cái kinh Kim Cang là một cái kinh mà rất khó để mà hiểu, và khó hơn nữa để mà giảng. Think about this. We find ourselves explaining the sutra here. We go 1 or 2 slides per session. Quý vị tưởng tượng như coi, nó sâu đến độ mà mỗi lần mình nói chuyện mình giảng cái kinh này một ngày, một tuần 2 tiếng đồng hồ mình giảng được có 1 trang, 1 tấm, 2 tấm thôi. Think about it. Nó sâu đến độ như vậy. This is how profound the sutra is. 1 or 2 slides per session. When we talk about its concepts, giảng về cái khái niệm của nó thôi. 2 tiếng đồng hồ, nói chưa xong. 2 hours, we're not even there yet. I need to simplify it for you. Tôi giảng dị hóa cho quý vị nghe.
Isn't that wonderful? Thành cái Phật pháp nó sâu không thể tưởng được. Buddhism at the level we're explaining in the sutra here is incredibly wonderful. It's so profound. Nó thâm sâu không thể tưởng được. 2 hours. 2 tiếng đồng hồ. Nói một cái khái niệm tên là chỉ gọi là vô trụ thôi. Mà muốn nói vô trụ xong rồi mình trả lời thật sự chưa xong cái câu mà hỏi là vô trụ với không nó khác nhau chỗ nào. We only spent 2 hours talking about non-dwelling and talking about emptiness. And we only barely scratching the surface of the concept of emptiness. And you're telling me you think it's more important for you to sit back there and work on your computer? Nên quý vị tưởng tượng, quý vị tới chùa, lái chiếc xe tới chùa để ngồi sau lưng mà gõ cái máy điện toán thôi hả? Thay vì ngồi để mà nghe giảng cái pháp này hả? You're confused. You think you're right. Nếu quý vị nghĩ là như vậy tôi hy sinh cho chùa là quá sai lầm. You think that I need you to come here and you make sacrifices, personal sacrifices, so that I get things done. You're wrong. Today, I let you do it, and I'm waiting for all these years. See, when are they going to wake up to that? Tôi đợi quý vị làm, để quý vị ý làm, quý vị làm như vậy để coi thử chừng nào quý vị mới hiểu được. After 3 years, he still don't get it. Sau 3 năm vẫn chưa hiểu được như vậy. 15 năm đi hụt trong cái bếp. 15 years, someone has been working in the kitchen. If I don't say anything, another 15 years, that's what you do. Slave for me. Say, see the master. He's ungrateful. I come to his temple and work for him all day, and sacrifice myself for him, and he doesn't even appreciate it. You're right. I don't appreciate it. I get pissed off. I spend my blood and my sweat to explain these beautiful concepts to help you. What you doing? He said, oh, yeah, emptiness, non-dwelling. Oh, yeah. I need you to pay attention. And absorb. Tôi muốn quý bỏ thời giờ để mà nó thâm nhập vào cái tâm quý vị, chứ còn tôi đâu cần quý vị làm mỏi cho tôi đâu. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? That's as far as I'm willing to bring up emptiness, because this concept is not about emptiness. We're talking about non-dwelling. This is a connection between non-dwelling and emptiness at this level. Thành cái khái niệm mình bàn ngày hôm nay là nói về cái vô trụ. Cái vô trụ này nó có liên quan tới cái không. Nhưng điều cái này ngày hôm nay phải bàn về cái không. Thành ra tôi chỉ muốn ngừng lại cái chỗ này với cái trình độ này về cái không thôi. Okay? Does it help? I will tell you this. I read nowhere of all the books I read on this sutra and in Buddhism anything that explains non-dwelling at all, the way we explained it today. I can assure you of that. Tôi nói quý vị nghe, tôi đọc biết bao nhiêu cuốn sách về Phật giáo rồi. Rất nhiều cuốn sách nghiên cứu về cuốn sách Kinh Kim Cang nữa. Không ai giảng cái khái niệm về vô trụ như ngày hôm nay mình giảng. Tôi cảm đoan quý vị như vậy. Because of the fact you sit here, tại quý vị có hiện diện ngày hôm nay, you're doing a lot of people a favor by being here today, because you're being here today inspired me to explain it this way. Tại vì ngày hôm nay quý vị có mặt ngày hôm nay, tôi mới hứng thú mà giảng quý vị cái khái niệm theo cái cách giảng như ngày hôm nay thôi. It's totally unprepared. Ngày hôm nay hoàn toàn tôi không có sửa soạn gì hết. Okay? And I think it's a more practical approach of
of explaining the concept of non-dwelling. Thì ngày nay cách mình giảng cái khái niệm về vô trụ đó, nó có thể nó dễ hiểu hơn một tí cho người thường. Ok? Yeah. Rồi mình ở trong cái dính mắt mình đó là không. Nhưng mình thấy bên bông này là có. Tại sao mình nói là không được? Mình có nghĩa là nó thực sự nó có. Nhưng đều ở ngoài nó có thôi. Khi mà nói cái không là cái không của cái tâm mình. Hai cái nó khác nhau. Ở ngoài nó có, sao mà nói nó không được? Nếu ở ngoài mà nói nó không là mình ăn giá, mình nói láo. You see, Vajra has a question, a very good question. She says, let's talk about this emptiness thing here. Okay, let's say this vase of flowers. It's there. It's red, white, and yellow, and green. How can you say it's empty? I say it's empty because physically it's there, but it's empty in my mind. If I say it's not there, then I'm lying to you. Okay? But when I say it's empty, that means that it may be there physically, but in my mind, it's not even there. It could be there, or it could not be there. It's irrelevant to me. Cái thể chất nó là có ở đây này, cái hiện diện có ở đây, cái bình hoa này. Thì trong tâm của tôi đó, nó có cũng được, mà nó không có cũng được. Nó cũng chừng đó thôi, mới gọi là không. Cái không là không của tâm của mình. Không có nghĩa là không chấp trước. Không chấp trước vào cái có, cũng không chấp trước vào cái không. In other words, when my mind is empty, it really means that I'm not attached to its presence, nor am I attached to its not being here either. Then it's empty. Cái tâm mình có cũng được, không có cũng được, mới gọi là không. Còn nếu có nhiều người nói đừng có đưa bình hoa tôi, tại vì tôi không chấp trước những cái hoa này, thì mình đang chấp vào cái không có. If a monk says, please do not give me these flowers because I'm a monk, I don't need flowers next to me, then it tells you that this monk here is attached to non-flowers, not having flowers. Christy who says, but I like flowers, so please give me a lot of flowers, then Christy is attached to existence, flowers. Còn có người nói là tôi thích hoa, tại hoa đẹp, thì người đó đang chấp vào cái có. Emptiness is attached to neither. Cái không là cái tâm mình không chấp vào bất cứ gì. Có cũng không chấp, mà không có cũng không chấp, mới gọi là không. Okay? Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Đó là không người A-la-hán. Không A-la-hán dạng như vậy nữa. Mình dạng như vậy. Không A-la-hán là cái không là hàng vật chấp vào cái nhân. Chấp vào cái duyên. Còn cái ni mình không có duyên luôn nữa. Hiểu chưa? A-la-hán con trật. Cách dạng là dạng của A-la-hán. Tôi không dạng như vậy. Tôi cũng bất chợt nhau dạng cái này phải cần có cái nhân trồng cái hoa vàng, nhân trồng hoa đỏ, nhân sinh ra cái có trắng này, nhân sinh ra cái lá màu xanh này.
Không có cái nhân nữa, cái này không có. Tôi không chấp vào cái nhân. Chấp vào cái nhân mới ra cái không được. Không tại phải có cái nhân không mới thành không. Đó là A-la-hán. Nghe người giảng nữa, người đó là A-la-hán. Very important point. I just pointed out because Vajra Sutra-Eng-Viet asked me the question. He said, is there a way to explain emptiness by saying that the reason there's this red flower here is because there's a cause to plant the red flowers? And there is this yellow flowers because of a cause and conditions that create the yellow flowers. Without these causes, they're not there. So they are only because they are reasoned by conditions. I said, that's the way the arhats explain it. Because when you explain it that way, your emptiness still depends on a cause or lack of cause. Người A-la-hán vẫn còn dạng cái không vào cái sự không có hiện diện của cái nhân mới thành cái không. Đúng không? Vẫn chấp vào cái đó. Còn mình dạng cái mình là không có cái gì hết á. Không còn một cái gì hết á. Yeah. Ứng dụng vào trên con đường tu tập của người học trò của thầy á, thì con thấy những chuyện của con đây mà trên đường tiến trình tu tập để chuyển hóa tâm linh á, thì từng bước chúng con phải đi đến chỗ giác ngộ này rất là khó. Thì trong quá trình tu tập của tụi con thì làm sao mà bây giờ là mục đích của tụi con hay là đi đến A-la-hán là mục đích tối thiểu trong cuộc đời này. Tụi con là những người xuất gia thì muốn tụi con là mục đích cuối cùng là đến A-la-hán để trước khi thả xả cái bảo thân này là tức là quá trình tiến trình tu tập á. Ứng dụng đó thầy. Ứng dụng là tức là quán chiếu á, thì để đi đến A-la-hán làm tất cả A-la-hán không dễ mai. Bởi vì như là con theo thầy tu tập thì truyền bảo con năm theo học được không nào, thì hai đứa con nói với nhau làm sao trong đời này để có thể A-la-hán trước. Thì con là chắc họ trước em mà con nói này thì con là trong quá trình tu tập thì con là bây giờ là hôm qua thì nó có một lần bài giảng của trong kinh Kim Cang đó là tìm tu, thì con phải làm sao mà đổ ngộ được với cái trình độ tụi con, làm sao để đổ ngộ được rồi phải tìm tu. Và tìm tu là có những cái phương tiện và những cái phương pháp để quán chiếu để đưa đi đến giác ngộ. So the concept here is that when you hear people explaining like there's lack of causes, there's causes and conditions, it's explaining the emptiness according to the dharma of the arhats and pratyeka Buddhas. It shows you the level. The way we explain emptiness, the way I explained to you earlier, it has nothing there. It relies on nothing. It drops everything. This guy, the way he explained it, they still depend on the lack of causes and conditions, the lack of causes. Okay? So they still have something in their model. The way I explained to you earlier has nothing in it. Is that clear? So that's why you need to learn to listen to people explaining emptiness. It shows you where they're coming from, their perspective. Thành cái pháp mình giảng cái không của mình đó, nó khác cái pháp người A-la-hán. And then Vajra Sutra-Eng-Viet says, okay, so my purpose in life, as you try to remind me, is that I become an arhat. So what do I need to do to get there? I said, you get there when you're ready. You don't have to worry about it. Cô sẽ tới cái quá trình đó khi nào mà cô sẵn sàng tới, chứ không cần phải lo. Thế ngồi đó mà nói là tôi phải cần tới đó là trật đường. If you sit there and say I need to get the fourth stage arhatship, you're wrong. Biết là biết cái thôi, xong xả nó ngay lập tức. As soon as you know you need to get there, you let go of that knowledge. The knowledge there is meant for you to be a sense, give you a sense of direction, not mean for you to be in attachment. Khi tôi nói quý vị đắc tới A-la-hán quả hay là hơn, đó chỉ có ý nghĩa nó là muốn cho quý vị thêm một cái phương hướng thôi.
chứ không phải để quý vị ngồi đó mà nói không biết chừng nào tôi mới tới A La Hán quả, chừng nào tôi mới thành Bồ Tát. Nếu như vậy tôi đừng dạy quý vị chấp trước vào rồi. Tôi không có dạy những cái chuyện như vậy. Quý vị tự quyết định như vậy thôi. Lâm tôi ngồi nói tôi chừng nào tôi mới tới A La Hán, chắc là đi cái đường này nó lẹ hơn cái đường kia. Nó ngồi còn tham hơn nữa. He says, I'm following you because I want to get to fourth stage Arhat, and my Dharma sister is following another fourth stage Arhat. I feel she's going to get there before I do. I said, you shouldn't sit there and force think about when you're going to get there. You don't even think about it. All you need to know is there's something called there, and that's what you need to want to get go. That's all you need to do. You don't worry when you can get there. Mình chỉ cần biết mình muốn về cái hướng đó thôi. Chứ mình không cần biết lúc nào mình tới. Mình không thèm biết. Case in point. Ví dụ cho quý vị ví dụ thấy. Tôi dạy quý vị ngồi kiết già. I teach you to sit in full lotus. Do I tell you to sit for 3 years or 5 years straight without getting up? Tôi có dạy quý vị phải ngồi đó 1 năm, 2 năm mà không được đứng dậy không? I haven't taught you that yet. Có ai có dạy tôi dạy cái gì chuyện đó chưa? Oh, I didn't tell you a lot of things, did I? Tôi có nhiều cái tôi chưa dạy nữa hả? Someone says, you just told me to sit for 24 hours, I nearly killed me. And you're talking about 3 years? Now Thomas says, I'm getting out of here. I mean, this guy is intense. You set yourself these stupid goals. You set yourself these nonsense things in your mind. Okay? Mình tự đặt mấy cái chuyện, tự đặt mấy cái bày vẽ ra mà làm những chuyện vô duyên như vậy. Ai nói giống như đòi chừng nào tôi qua là tham lam bần tiện. I say you don't sit there and say when I'm going to get the fourth stage Arhat shit. When I'm going to become a Bodhisattva. Stop being stupid. Stop being greedy. Just cultivate. You get there when you get there. Chừng nào tới đó thì nó tới đó. Yeah, but my life, I don't have much time left in my life. I don't want to waste my life. Có người nói, ôi sao tôi bỏ hy sinh với bao nhiêu cuộc đời mà tôi không biết khi nào tôi tới thì tôi hy sinh làm cái gì? What am I sacrificing my life for? Nothing. Hy sinh cuộc đời làm cái gì? Không làm gì hết, chỉ hy sinh thôi. Stupid. Dốt vẫn chưa hiểu. Mình không có phước mình đòi nó cũng làm cái gì, nó cũng không tới được. If you don't have enough blessings, what's the point of asking for it? Instead of asking for it, you cultivate. Thay vì ngồi đó mà vọng tưởng là chừng nào tôi mới tới được. Ôi chao, cái người kia đấy chắc là đường người ta lẹ hơn mình nhiều. Tại sao mình khổ người ta thấy khỏe, thoải mái, ta sung sướng hơn mình nhiều. Đâu có khổ cực như mình. Người ta chùa chiền đầy, ăn đầy, ăn mặc đầy đủ, Phật tử đầy đủ hết. Chùa nó đông, tiền bạc nó đầy hết. Mình đây mình cực khổ mình không có gì hết. Ôi sao cái đường sao nó khó quá đi. Please. There's someone says, oh my God, this temple is so small. It has no one. There's only 10 people shows up in his lecture. In the other temple, there's these 100 people sitting there. The temple, the Buddha hall sits 700. And they have food up to their ears. They can go for the rest, the next 700 years, and they would not run out of money. What are we doing here? Hurting and suffering. What for? My God, it must be something easier way, not the easier way to get there than this. Greed. I need to get there.
I'm not going to waste my life. If you like that, you never get there. Cái tâm mà như vậy không bao giờ tới đó được hết. Không bao giờ hết. Ngồi so sánh với nhau. Ôi chao ơi, chắc chắn là chị sẽ tới trước em rồi. Sit there and say, oh my God, my Dharma sister will get there way before I do. Oh my God, I sacrificed so much. This is America. The other one is in Vietnam. The Dharma is inferior to our Dharma here. And yet they're going to make it there before I do. Oh, please. Tôi nghe tôi khóc ròng. I hear that I'm all teared up. I can't take it. This is so much suffering, so much sacrifice. It's for nothing. Tôi nghe tôi khóc, tôi khổ sở tại vì người ta hy sinh cuộc đời như vậy, thấy khổ dễ sợ mà không có lợi gì hết. Tội không thể tưởng được, khờ không thể tưởng được. I'm so embarrassed because I have nothing to offer. Tôi mắc cỡ tại tôi thấy người ta khổ, tôi không biết cách sao tôi giúp người ta được hết đó. Tại mình không có gì giúp người ta được hết đó. I have nothing. Tôi không có gì mà giúp hết. Chỉ có khổ thôi, chỉ có tu thôi. I only have cultivation. I'm quitting. Tôi bỏ cuộc. I'm moving to Huntington Beach. Tôi sẽ dọn đi Huntington Beach. Đổi xứ. I'm moving to a bigger temple with lots more money and lots more food. Tôi dọn tới cái chùa khác, nó nhiều tiền hơn, nó nhiều người hơn, nhiều Phật tử hơn, nó nhiều đồ ăn hơn. Hy vọng mình thành A-la-hán sớm hơn một tí. Hoping I become a fourth stage arhat a lot quicker. Okay, anyone else wants to quit or complain? Ai muốn than phiền hay là không muốn bỏ cuộc nữa không? Anyone has any questions about non-dwelling or about emptiness? In closing, muốn kết thúc ngày hôm nay, có ai có thắc mắc về cái chuyện vô trụ với là cái khái niệm không? Yes? No? No? Okay. Then we stop here today. Nên thôi mình ngừng lại ngày hôm nay. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above, aid the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth the Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in a land of utmost bliss. Nam mô Ta Chư Vấn
修势利菩萨南无大智文殊师利菩萨南无大智文殊师利菩萨南无大智文殊师利菩萨南无大